Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Có một tên tâm thần giết 5 mạng sống bỏ chạy. Đang chạy trốn đến khu phố của chúng ta. Xin đừng mở cửa cho ai. 10 giờ tối, tôi vừa đi làm về. Tôi thấy tin nhắn liên tục bật lên trong nhóm nghiệp vụ. Bất cứ ai cũng có thể vào khu phố. Thật sự làm bảo vệ cửa là trang trí. Đứa trẻ nhà ai lấy điện thoại di động của người lớn gửi tin nhắn bừa bãi. Xin mọi người yên tâm, đừng hoảng sợ. Chúng tôi chắc chắn sẽ bảo vệ sự an toàn cá nhân của tất cả chủ sở hữu. Chuyện gì vậy? Trong cộng đồng của chúng tôi luôn có rất nhiều tranh chấp. Lần này lại vì chuyện gì mà cãi nhau? Đặt tin nhắn lên trên. Bắt đầu nói trước. Đó là một chủ sở hữu tên là Không Đài. Có một tên tâm thần giết 5 mạng sống trên lưng bỏ chạy. Đang chạy trốn khỏi khu phố của chúng ta. Xin đừng mở cửa cho ai. Lần này không cãi nhau. Tin đồn cải cách trực tiếp khiến người ta hoảng sợ. Tôi nhấn mắng một câu. Mấy người này ăn no rồi. Lại một lần nữa đồng ý niệm rút lui. Ngay lúc này, cửa nhà tôi bị gõ. Giao hàng. Tôi sửng sốt. Tôi vừa về đến nhà, vẫn chưa kịp đặt hàng mang đi. Bạn gửi nhầm rồi phải không? Tôi không đặt hàng. Trong lòng có chút nổi da gà, đặt tay lên tay nắm cửa. Tôi vẫn cố không mở cửa. Không thể nào, 601 phải không? Đó là giao hàng của nhà bạn. Thấy tôi lâu rồi không mở cửa. Giọng điệu của shipper cũng trở nên thô bạo. Hắn gõ cửa càng ngày càng mạnh. Tôi vẫn đang vội gửi đơn hàng tiếp theo. Trái tim tôi càng ngày càng chặt. Tôi rõ ràng không đặt hàng mang đi. Người này lại muốn tôi mở cửa. Có thực sự là bữa ăn cải trang thành anh trai giao hàng đến cửa nhà tôi rồi. Gần khu vực chưa đầy 2 km, có một bệnh viện tâm thần. Người trong nhóm nói, có thật không? Nói không có điểm là không có điểm, bạn đừng có nữa. Khi tôi quyết định không mở cửa, bạn trai gửi tin nhắn cho tôi. Tôi đã gọi hàng cho bạn, lẽ ra bây giờ đã đến rồi, nhớ mở cửa nhé. Không phải bạn nói tối nay tăng ca không ăn cơm sao? Vừa vặn tôi cũng không ăn, cùng nhau đặt hàng giao hàng cho bạn. Cơ thể căng thẳng thư giãn ngay lập tức. Hóa ra là như vậy. Tôi đã nói là sao lại trùng hợp như vậy. Tội phạm tình cờ có thể chạy đến cửa nhà tôi. Dỡ bỏ nhà mới, tôi mở cửa. Gõ lâu như vậy cũng không mở. Trì hoãn thời gian của tôi. Mọi người càng ngày càng phóng đại. Thật sự coi mọi người như kẻ trộm. Cứ tưởng mình đẹp thế nào. Anh trai giao hàng chửi thề vài câu, rồi vội vàng quay đi. Tôi vừa ăn đồ ăn mang đi, tranh cãi với bạn trai. Hai sự kiện không lời xảy ra tối nay. Ngay khi giao hàng sắp kết thúc, lại có người đến gõ cửa. Chuyện gì xảy ra tối nay vậy? Làm thêm giờ là đủ rồi. Về đến nhà cũng không dừng lại. Đang chuẩn bị mở cửa mắng người. Người ngoài cửa đột nhiên lên tiếng xin chào. Giao hàng của bạn đến rồi, mở cửa đi. Không, giao hàng của tôi đã được gửi đến từ lâu rồi. Người này là ai? Chắc không phải là kẻ giết người sao? Tôi bịt chặt miệng. Giả vờ như không có ai ở nhà. Người ngoài cửa vẫn tiếp tục nói chuyện. Xin lỗi. Tôi là shipper vừa giao hàng cho bạn. Vừa rồi bữa ăn giao nhầm rồi. Làm ơn mở cửa. Đây mới là đồ ăn mang đi của bạn. Tôi sẽ đổi cho bạn. Lời nói của hắn mặc dù nói logic rất thông suốt, nhưng da gà trên lưng tôi không chỉ không biến mất, ngược lại càng nhiều. Bởi vì đây không phải là giọng của anh trai giao hàng vừa rồi. Âm thanh, giọng điệu của anh trai giao hàng vừa rồi mặc dù không kiên nhẫn, nhưng âm thanh thấp. Và bây giờ đây là một con vịt đực. Hắn lại biết tôi vừa lấy một phần đồ ăn mang đi. Chẳng lẽ hắn luôn theo dõi tôi? Vì người này đã chứng kiến toàn bộ quá trình. Kế hoạch giả vờ không có nhà của tôi tự nhiên cũng không thể thực hiện được. Thế là tôi giả vờ bình tĩnh mở miệng. Giao hàng tôi đã ăn rồi. Bạn đi thương lượng với người khác đi. Mở cửa đi, thưa cô. Tiếng gõ cửa tiếp tục vang lên. Tôi đè nén nỗi sợ hãi, giả vờ bình tĩnh, bạn đừng gõ nữa. Nếu không tôi sẽ gọi cảnh sát. Không biết lời này kích thích đến dây thần kinh nào của hắn. Hắn hơi tức giận. Tiếng gõ cửa biến thành tiếng đập cửa. Sợ tôi đổ mồ hôi lạnh. Run rẩy, lấy điện thoại ra và gọi cảnh sát. Cảnh sát nói với tôi, đừng mở cửa. Họ sẽ đến nhanh thôi. Người ngoài cửa thấy tôi vẫn không để ý đến anh ta. Ồn nào không mở thì không mở. Tôi sẽ đi giao hàng cho những người khác. Này, nói xong hắn quay người đi. Tôi thấy một con số đằng sau lưng anh ta. Tôi đã nhìn thấy từ khi còn nhỏ. Đằng sau mỗi người có một con số. Chỉ là mọi người đều là không. Nghĩa là chưa từng có ai giết người. Và người đàn ông ngoài cửa, tôi thấy rõ con số phía sau anh ta là 6. Nhớ lại bài phát biểu trong nhóm bất động sản. Đầu tôi đổ mồ hôi. Thật sự là tội phạm. Số hiện tại của anh ta là 6. Hắn là ai? Có phải là anh trai giao hàng thực sự vừa rồi không?
Nghe tiếng bước chân rời đi, tôi lại nhìn mắt mèo. Bên ngoài trở lại màu tối. Toàn thân tôi đều sợ hãi, gọi lại cho cảnh sát rồi. Kẻ buôn người đang ở trong tòa nhà của tôi, giả làm anh trai giao hàng. Khi nào các bạn có thể đến? Trong lúc nói chuyện, giọng tôi không ngừng run rẩy. Cảnh sát xin lỗi và nói với tôi, vì mưa lớn, nước trên đường quá sâu, xe không qua được. Họ đến cũng mất nửa tiếng. Đột nhiên, giọng nói bên âm hộ lại vang lên qua cửa. Tôi nghe rồi, bạn đã gọi cảnh sát để đưa tôi trở lại nơi đó. Đồ đàn bà đê tiện, đừng có nghĩ còn sống nữa, đập cửa càng mạnh. Dùng lực. Tôi có thể tưởng tượng, cả khuôn mặt anh ta dán chặt vào cánh cửa, mặt đầy hung ác theo dõi từng cử động của tôi. Thì ra vừa rồi mắt mèo bên ngoài tối quá, không phải vì anh ấy bỏ đi, mà là anh ta dán vào mắt mèo. Lúc này giữa mắt tôi và mắt anh ấy chỉ cách một mắt mèo. Tôi nín thở, không dám động đậy, thậm chí không dám chớp mắt. Chết tiệt, cửa đối diện nhà tôi mở rồi. Chủ nhân của cánh cửa đối diện là một tên mọt sách. Lần trước tôi chuyển phát nhanh hơi nhiều, anh ấy cũng giúp tôi chia sẻ một chút. Dù sao thì tôi cũng có ấn tượng tốt với anh ấy. Bên kia cửa dường như vẫn chưa hiểu rõ tình hình. Cửa hơi mở. Kẻ tâm thần lập tức quay người đi về phía cửa đối diện. Xong rồi, anh trai cửa đang gặp nguy hiểm. Tôi hét bên kia cửa đóng lại. Hắn là tội phạm giết người, nhưng không kịp rồi. Hắn đã đẩy cửa đi vào rồi. Lát sau, tiếng hét của anh trai vang lên. Bạn là ai? Làm ơn đừng, làm tổn thương tôi. Cứu! Tiếng hét của anh trai đối diện cách tôi chưa đầy 5 mét. Tay tôi đặt trên tay nắm cửa, muốn mở cửa lại do dự. Tôi bất lực đứng sau cánh cửa, lương tâm bị lên án. Tôi không thể giúp anh ta, bây giờ đi ra ngoài là hiến mạng. Một tiếng gầm tuyệt vọng. Bình tĩnh trở lại cửa. Mắt mèo nhìn qua, hành lang không có gì bất thường, cửa đối diện mở rộng. Giống như không có gì xảy ra. Tôi không dám đến bên kia kiểm tra tình hình, sợ nhìn thấy những hình ảnh mà tôi sẽ không bao giờ quên, cũng sợ kẻ giết người chờ tôi đưa đến cửa. Tôi không thể không khóc. Tôi thừa nhận sự ích kỷ và hèn nhát của mình, tôi chỉ muốn sống. Nhưng lương tâm tôi không ngừng hành hạ tôi. Trong hành lang im lặng, tôi nhìn ra từ mắt mèo, không thấy dấu vết. Anh trai đối diện toàn là máu đang chảy ra ngoài. Tôi cẩn thận mở cửa, đi về phía anh ta. Bạn chịu thêm một chút, cảnh sát đang đến. Nếu không tôi sẽ kéo bạn vào nhà tôi để tránh trước đi. Tôi sợ đến mức không còn sức. Kéo tay anh ta mềm nhũn, không thể nặng tay. Tiểu ca dường như bị tôi làm cho đau đớn hơn. Đột nhiên đối cửa Tiểu ca hoảng sợ, nhìn cánh cửa mở, chân lộn xộn. Trong lòng tôi cảm thấy không ổn. Nhìn lên, người đàn ông không biết lúc nào mang theo một con dao làm bếp từ cửa, đang tiến về phía chúng tôi. Các người muốn đi đâu? Không có sự cho phép của tôi, bỏ đi không phải là em bé ngoan. Thấy tôi tìm thấy hắn đỏ mắt, vung dao làm bếp về phía tôi. Mắt tôi nhìn không tốt, không quan tâm đến anh trai bên kia bị thương, chạy về nhà. Nhìn thấy còn vài bước nữa, hy vọng dâng lên trong lòng tôi sẽ an toàn khi về đến nhà. Nhanh lên nào. Tôi thở hổn hển trước cửa, cố gắng bình phục bản thân. Khi tên giết người bắt tôi sẽ là người đầu tiên lăn mạnh về phía trước và né tránh. Vào nhà, đóng cửa lại. Kẻ giết người đâm vào cửa, tác động lớn, cửa của tôi đều đang rung chuyển. Thấy không bắt được tôi, kẻ giết người quay lại, đầy giận dữ. Tất cả đều trút lên người anh đối diện. Không, làm ơn. Xin đừng giết tôi đưa bạn tiền, bạn đừng giết tôi, được không? Làm ơn, cầu xin sự sống còn của anh trai tôi không liên tục, cầu cho may mắn đến. Giây tiếp theo ngoài cửa truyền đến tiếng kêu thảm thiết. Tôi nhanh chóng nhìn vào mắt mèo. Kẻ giết người cắt một con dao vào cổ họng của anh trai, lại tức giận bổ sung mấy nhát dao. Tiếng hét của anh trai đột ngột dừng lại. Đầu vặn vẹo một góc kỳ lạ mà người sống không thể tiếp cận được. Đôi mắt xám không nhắm mắt. Kẻ giết người chặt dao vào người anh trai. Máu đỏ như mũi tên, ruột trộn với máu đỏ tươi chảy khắp sàn nhà. Mắt tôi nhìn bụng của Tiểu ca bị chặt thành thịt vụn. Ôi, tôi ngồi sụp xuống đất, không thể ngừng nôn. Đừng mơ nữa, tôi sẽ không để bạn đi. Hẹn gặp lại, cưng ạ. Bên âm thanh của kẻ giết người ngoài cửa, giống như quỷ dữ từ địa ngục đến đòi mạng. Tôi lo lắng, móng tay dính chặt vào thịt, nhưng không cảm thấy đau. Tiếng bước chân lại gần mấy xa, bùm. Cánh cửa đóng lại và hành lang trở lại yên tĩnh như chết. Mùi máu bay thẳng qua khe cửa vào lỗ mũi. Tôi rất lo lắng, nhưng lại không thể làm gì được. Điện thoại đột nhiên sáng lên, là tin nhắn từ dì Trương ở tầng dưới. Tiểu Lâm, tôi nghe thấy tiếng động lớn trên lầu. Có chuyện gì sao?
Di Trương thường rất tốt với tôi, mấy ngày tôi mới chuyển đến đây, bởi vì vẫn chưa dọn xong nhà bếp. Di Trương còn tặng tôi cơm do chính tay dì tự làm. Nói giao hàng đều là đồ ăn không có dinh dưỡng, bảo tôi ăn trước. Lúc đầu tôi thấy xấu hổ, nhưng dì Trương mỗi ngày đều chân thành mời tôi đến nhà cô ấy ăn cơm. Dần dần tôi và dì Trương cũng như người thân mắng nhau. Bây giờ có một vụ giết người trong tòa nhà. Trong trường hợp kẻ giết người nhìn tôi không vào được đây, tìm mục tiêu ở tầng khác. Hoặc là dì Trương lo lắng cho tình hình của tôi, lên đây xem bị thương. Tôi phải bảo dì Trương đóng cửa lại, nghe thấy tiếng động lớn cũng đừng đi ra. Nghĩ đến đây, tôi nhanh chóng gõ trên điện thoại. Dì Trương hiện tại trong tòa nhà có kẻ sát nhân. Hắn đã giết một nhân viên giao hàng. Ngoài ra, tiểu ca đối diện của tôi đã chết thảm trong tay hắn rồi. Bạn phải đóng cửa ra vào và cửa sổ lại. Nghe thấy tiếng động lớn cũng đừng ra ngoài. Di Trương cũng nhanh chóng trả lời rằng có kẻ giết người. Bạn ổn chứ? Tiểu Lâm, hiện tại tôi không có việc gì. Cảnh sát còn khoảng 10 phút nữa mới đến. Vì vậy, bạn phải đóng cửa ra vào và cửa sổ và cho đến khi cảnh sát đến. Tôi không thể không nói với dì Trương một lần nữa. Nhưng không biết tại sao dì Trương không trả lời tôi nữa. Không kịp nghĩ về chuyện này, tôi nghe thấy bên kia phòng ngủ truyền đến âm thanh. Giống như có thứ gì đó đang bò ra ngoài. Tôi nghe thấy da đầu tê dại. Lắc tay cầm lấy dao trái cây đi về phòng ngủ. Nhìn thấy xung quanh đều ổn, không có gì bất thường trong phòng. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Trong tòa nhà cũ này có chuột cũng bình thường. Tôi quá căng thẳng. Thư giãn đi. Khi nhìn thấy bóng trên mặt đất, đột nhiên máu dâng lên. Dưới ánh trăng, một cái bóng đen như bóng ma không có tiếng động nhìn ra phía sau tôi, cầm dao đến gần tôi. Cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao trong phim khi con người hoảng sợ đến cực điểm, không thể di chuyển. Bây giờ hai chân tôi run rẩy, toàn thân yếu đuối, bị đóng đinh ở đó như bị pháp thuật. Nhìn cái bóng trên mặt đất bước từng bước về phía tôi. Sao lại trốn tránh tôi? Em yêu, chẳng lẽ là bởi vì tôi giao hàng bạn không thích sao? Rõ ràng, mùi chua trong hơi thở của anh ta. Nóng phun trên của tôi trở lại cổ, lớp da gà mỏng trên cánh tay. Chết tiệt, sao cảnh sát vẫn chưa đến? Tôi ép một nụ cười còn xấu hơn cả khóc. Từ từ quay lại, nhìn hắn đi, run rẩy nói, tôi rất thích đồ ăn mang đi của bạn. Thật sự không nói dối bạn. Tôi cố gắng duy trì sự chân thành. Hy vọng anh ta có thể tha cho tôi một mạng. Nếu bạn thích nó, vậy thì tôi sẽ tặng nó cho bạn. Nhưng tôi không nhớ đã để nó ở đâu. Tôi để nó ở đâu? Tôi để ở đâu? Nhìn hắn càng ngày càng nóng này, tôi vội vàng mở miệng an ủi. Nếu không tôi sẽ giúp bạn cùng nhau tìm. Yên tâm, tôi tuyệt đối sẽ không chạy. Hắn nhìn tôi đầy nghi ngờ, dường như muốn nhìn thấy lỗ hổng nào đó trên mặt tôi. Tôi vội vàng giơ tay lên cười thật tốt. Bạn mạnh mẽ như vậy, tôi sẽ không tự làm khổ mình. Câu nói này dường như làm hắn hài lòng. Hắn không còn quan tâm đến tôi nữa. Quay lưng lại và nghiêm túc tìm nó. Nếu bạn dám chạy, tôi sẽ chặt hết tay chân của bạn ra để ngâm rượu. Tôi giả vờ nghiêm túc giúp anh ta tìm. Ngay cả khi anh ấy cúi đầu, từng bước cẩn thận đi về phía cửa. Một bước nữa là tôi có thể mở cửa và ra ngoài. Khi tôi chạy ra ngoài, vẫn còn hy vọng sống. Khi tôi đặt tay lên nắm cửa, một sức mạnh lớn đến từ phía sau, da đầu tôi đột nhiên căng lại, rồi bị ném xuống đất. Đồ khốn, mày dám nói dối tao? Kẻ sát nhân từ phía sau bóp cổ tôi, kéo tôi lại. Cảm giác ngạt thở từ cổ quét qua toàn thân, tôi đấu tranh hết mình cũng không giúp được gì. Sự tuyệt vọng hiện lên trong tâm trí. Tôi cắn mạnh vào cánh tay hắn. Chết đi. Vội vã đi gặp vua địa ngục phải không? Vậy thì tôi sẽ thỏa mãn bạn. Sau đó anh ta dùng cánh tay đẩy mạnh tôi xuống đất. Thân hình tôi không kiểm soát được mà ngã về phía sau, đập vào bàn và ngã xuống sàn. Trong bóng tối, anh ấy tiến về phía tôi, mỗi bước nó giống như đếm ngược cuộc đời tôi. Không, tôi không thể chết được. Cảnh sát đang đến. Tôi phải nói điều gì đó để trì hoãn. Nhưng nó đã không xảy ra. Tôi chưa kịp mở miệng, kẻ giết người đã dẫm lên bụng tôi. Nỗi đau khiến tôi co mình lại. Mồ hôi lạnh. Một chân vào một chân, kẻ giết người hung ác chặt vào bụng tôi. Tôi cảm thấy các cơ quan nội tạng bị mắc kẹt với nhau vì đau đớn. Tôi thở hổn hển, cố gắng thở đều đặn. À, một mảnh thủy tinh rơi vào đùi kẻ sát nhân. Lúc nãy bị đổ xuống đất. Tôi làm đổ cái cốc ở bàn bên cạnh. Mảnh vỡ rơi ngay dưới tôi. Bây giờ đã chiến đấu cho tôi một cơ hội sống sót. Tôi đẩy tên sát nhân đang la hét ra. Nhưng cơn đau cứ loạng choạng chạy ra ngoài. Cánh cửa mở ra và một bóng đen đứng trong bóng tối. Giọng nói quen thuộc vang lên. Tiểu Lâm, bạn đi đâu vậy? Di Trương đi thôi. Ra khỏi đây đi. Tôi không kịp nghĩ tại sao dì Trương lại ở trước cửa nhà tôi, nắm lấy cô ta và chạy ra ngoài, nhưng không muốn dì Trương đứng bất động trên mặt đất. Lát nữa tôi sẽ quay lại nhìn cô ta. Chạy đi, dì Trương, không đi nữa thì không kịp rồi. Dì Trương cười tê tét với tôi, cười đến nỗi toàn thân tôi run lên không kiểm soát được. Tiểu Lâm, bạn đâm con trai tôi, sao có thể nói đi thì đi? Đồng tử của tôi co lại, nhanh chóng buông tay kéo dì Trương ra, chỉ muốn thoát khỏi nơi này thôi. Nhưng tôi không muốn dì Trương nắm tay tôi, kéo tôi lại. Bùm, cửa lại đóng. Cả trái tim tôi chìm xuống đáy vực. Tôi bò trên mặt đất, nhìn lên. Hai con quỷ này đe dọa tính mạng tôi. Di Trương, tại sao vậy? Tôi gần như đã dùng hết sức lực để làm cho giọng nói của mình bớt run rẩy hơn. Di Trương cười khẽ với tôi một chút.
Rõ ràng tiếng cười này giống như ngày thường, không có hơi ấm của ngày xưa, chỉ làm cho tôi cảm thấy rất lạnh. Giọng nói của dì Trương cũng dịu dàng như xưa, những lời nói ra khiến tôi cảm thấy như rơi vào hầm băng. Tiểu Lâm, tôi rất thích bạn, thích đến thậm chí muốn bạn làm con dâu của tôi. Nhưng bạn đã làm con trai tôi bị thương. Làm sao bạn có thể? Tôi thốt lên. Dì Trương, không phải dì chỉ có một cô con gái sao? Còn nói nếu con gái dì còn sống, chắc là bằng tuổi tôi. Câm đi, làm thế nào bạn có thể so sánh với con gái tôi? Dì Trương thay đổi khuôn mặt cũ, vẻ mặt hung dữ hét vào mặt tôi. Nếu con gái tôi còn sống, chắc chắn sẽ không giống như bạn. Tôi thường đối xử tốt với bạn, đó là bởi vì bạn là con dâu tôi thích. Nhưng bạn quá vô đạo đức. Bạn trai dám nói chuyện sau lưng tôi, còn để bạn trai đến nhà qua đêm. Bạn đặt con trai tôi ở đâu? Làm sao bạn có thể phản bội con trai tôi? Tôi bị mạch não của dì Trương làm cho sợ hãi, gần như hét lên. Tôi không phải con dâu dì. Dì cũng chưa bao giờ nói có con trai. Dì Trương thở dài. Yêu thương nhìn. Kẻ giết người đang tự băng bó vết thương cho mình. Tôi có một đứa con trai. Hắn chậm rãi nói. Con trai tôi 2 tuổi. Đó là lúc những kẻ buôn người trong làng chúng tôi gây ồn ào nhất. Tôi đã cẩn thận rồi. Nhưng một hôm nhà hàng xóm bị cháy. Cả làng chạy ra dập lửa. Trước khi đi, tôi đã nói với con trai nó ở trong nhà đừng ra ngoài. Nhưng ai muốn đợi tôi về nhà thì con trai tôi mất tích. Kẻ sát nhân đi tới, ôm dì Trương trong tay, an ủi vỗ vỗ lưng dì. Dì Trương nép mình trong vòng tay của tên sát nhân, giơ tay chạm vào con đường xấu xa bên trong. Tôi tưởng mình sẽ không bao giờ gặp lại con trai mình nữa, buộc bản thân phải quên hắn, chuyển khỏi nơi ở ban đầu. Tôi luôn nói tôi chỉ có một đứa con gái. Cho đến năm ngoái, khi tôi làm tình nguyện ở trại trẻ mồ côi, nghe tin anh ta. Sau nhiều lần thất bại, cuối cùng tôi cũng gặp lại con trai mình. Chỉ là lúc đó thôi, hắn đã bị tra tấn đến mức tinh thần có vấn đề. Tôi không định cướp, người của đứa bé cách tôi hàng trăm dặm. Hắn đã cướp con tôi, nhưng không đối xử tốt với nó. Tôi cầu xin anh ta trả lại đứa bé cho tôi. Tôi sẵn sàng đưa hết tiền tiết kiệm cho anh ta. Chỉ cầu xin anh ấy trả lại đứa bé cho tôi. Tôi sẽ đưa con trai đi điều trị. Tôi tin nó sẽ được chữa khỏi. Giọng điệu của dì Trương dần trở nên sắc bén, trong mắt tràn đầy hận thù. Nhưng con thú này không những không trả lại con trai tôi cho tôi, rồi trói tôi lại tấn công con trai tôi trước mặt tôi. Hắn là một tên biến thái. Anh ấy luôn đóng vai một người hữu ích. Hàng xóm đánh giá anh ta đều là người tốt. Nơi nào có thể nghĩ đến thằng biến thái này riêng tư nhốt con trai tôi trong một túp lều, làm chuyện vớ vẩn đó với con trai tôi. Người này lại cưới vợ sinh con, giả vờ là một người chồng và một người cha tốt ở nhà. Người đàn ông trung thực. Không ai biết con trai tốt của tôi khiến anh ta bị tra tấn đến mức có vấn đề về tâm thần. Khuôn mặt của dì Trương biến dạng vì tức giận. Tiếp tục nói, hắn đáng chết. Họ xứng đáng. Mọi người đều bị giết. Con trai tôi đã giết gia đình họ để làm công lý. Tôi dường như hiểu họ là ai trong miệng. Run rẩy mở miệng nói cho nên là gia đình 5 người bị bạn tiêu diệt. Những người còn lại trong gia đình có gì sai để bị giết như vậy? Sao bạn không gọi cảnh sát? Hãy để pháp luật trừng phạt anh ta. Có gì sai không? Cắn răng, cả nhà họ lên xuống. Mọi người đều biết con trai tôi bị tra tấn bởi một kẻ biến thái. Vì danh tiếng vô giá trị đó, không chỉ không báo cáo anh ta và bắt hắn xích con trai tôi. Trong trường hợp chạy ra ngoài và làm hỏng hình ảnh của họ, họ chết tiệt. Nói cho tôi biết, chúng tôi gọi cảnh sát, họ sẽ bị kết án tử hình. Chỉ có tự tay làm, chúng ta mới có thể trả thù. Chưa do đúng sai, cảnh sát đã bắt con trai tôi. Con trai tôi rõ ràng đã bị đổ tội. Cho nên tôi nhất định phải giết bạn, để trả thù cho những gì con trai tôi đã trải qua. Nói xong dì Trương giơ dao làm bếp lên liền đi về phía tôi. Ninh hay bảo bạn tìm bạn trai. Vừa vặn là bắt con trai tôi. Thằng cảnh sát chết tiệt đó đâu. Tôi không có cơ hội giết hắn. Tôi sẽ giết bạn. Tôi sẽ làm cho anh ấy đau khổ. Hãy cho hắn biết là vì hắn mà bạn chết. Tôi muốn thế hệ của anh con trai đều sống trong bóng tối của tội lỗi. Trương dì như điên. Tôi thấy dì ấy hơi run vì kích động. Nhìn vào trạng thái tinh thần của dì Trương, tôi nghi ngờ vấn đề tâm thần của con trai dì ta là do di truyền. Không có cách nào. Tôi chỉ có thể đổ những gì bên tay. Tất cả đều đập vào dì Trương. Cố gắng làm chậm bước chân của dì Trương. Không. Dì Trương, bình tĩnh đi. Cảnh sát sẽ trả lại công lý cho bạn. Con trai dì bị tâm thần, sẽ không bị người ta phản bội. Dì thì khác. Bây giờ dì quay lại còn chưa kịp. Dì Trương giơ dao lên muốn đâm vào người tôi. Ngay lúc này, mạnh mẽ bị đá ra. Một nhóm cảnh sát xông vào với súng. Nhìn thấy vậy, tên sát nhân và dì Trương cùng nhau lao về phía tôi, cố gắng kéo tôi vào phút cuối. Tôi vô thức nhắm mắt lại và hét lên, nhưng nỗi đau tưởng tượng đã không đến. Tôi đã được cứu. Dì Trương và con trai sát nhân của hắn bị cảnh sát khống chế. Thần kinh căng thẳng của tôi cuối cùng cũng thư giãn, hai mắt hoàn toàn đen và ngất đi. Lại tỉnh lại đã là một ngày sau. Từ bệnh viện về nhà, sau khi thẩm vấn dì Trương và bạn trai của con trai, mệt mỏi xoa vai, mở miệng. Lần này người vô tội nhất chính là anh trai giao hàng đó. Tôi không ngờ, lần chuyển nhà này của bạn thực sự đã chuyển đến một ổ biến thái. Cửa đối diện của bạn cũng không phải là thứ tốt gì. Thì ra phòng ngủ của anh trai đối diện và phòng ngủ của tôi có một đường hầm ở giữa, kẻ giết người đang ở bên kia đường. Lối đi này được tìm thấy trong nhà. Qua đó vào nhà tôi,
Còn anh trai đối diện cũng không phải hắn, loại người trung thực nhút nhát thường thể hiện. Nghe nói, khi cảnh sát vào nhà đối diện để kiểm tra tình hình, tìm thấy nhà của anh trai có cả một bức tường. Trên ảnh toàn là tôi. Ngủ trong phòng tắm, xem tivi, nói chuyện điện thoại với bạn trai. Tất cả đều là hắn thông qua đường hầm đó vào nhà tôi để chụp lén. Thông qua máy tính của anh trai đối diện, cảnh sát phát hiện một loạt chụp lén hành sáu phạm tội của phụ nữ. Chỉ là xem tình hình hiện trường, khóa cửa nhà không có dấu hiệu bị hỏng. Hung thủ là trực tiếp đẩy cửa vào. Nhưng trong trường hợp này, tại sao cánh cửa lại mở cho anh ta? Bạn trai ngồi trên sofa khóa chặt lông mày, đột nhiên ánh mắt mang theo dò xét hỏi. Bạn thật sự không biết đường hầm tồn tại? Nếu tôi biết, tôi đã chuyển đi từ lâu rồi. Có lẽ còn ở lại đây để anh ta chụp lén không? Muốn nhiều như vậy làm gì? Không phải đã kết thúc vụ án rồi sao? Có lẽ cửa nhà anh ta không đóng, gió vừa thổi vừa vặn thổi ra cũng có thể. Tôi sờ đầu bạn trai, nói đừng nghĩ nữa. Tôi đi tắm đây, lát nữa chúng ta sẽ chuẩn bị đồ đạc chuyển đi thôi. Tôi sẽ gặp ác mộng vào ban đêm. Vào phòng tắm, sương mù nước bốc lên, tôi lau hơi nước trên gương. Trong gương tôi toàn thân sạch sẽ, từ từ quay lại. Tôi quay đầu lại nhìn thấy trên mặt sau của hình in trong gương. Trong đó, hóa ra đằng sau vụ giết người mượn dao cũng sẽ có con số. Tôi có một nụ cười kỳ lạ trên môi, nhớ lại những gì đã xảy ra trong ngày. Hôm đó tên sát nhân đang đập cửa dữ dội. Tôi chạy vào phòng ngủ vì sợ hãi, mở tủ quần áo ra rồi chui vào. Từ nhỏ tôi đã có một nỗi sợ hãi, thói quen chui vào tủ. Nhưng tôi đã không sợ hãi như vậy trong nhiều năm. Đây vẫn là chuyển đến đây. Tới rồi, sau lần đầu tiên vào, toàn thân tôi run lên vì sợ hãi. Ánh sáng từ khóe mắt bỗng nhiên bay đến phía sau tủ có một ánh sáng. Tôi gõ nhẹ. Thật ra là giống tuyết. Đưa tay ra và đẩy mạnh, không ngờ lại đẩy ra là một đường hầm. Ra khỏi đường hầm, tôi vô tình vào nhà anh trai đối diện. Tiểu ca uống say mê ngủ trên giường. Tôi cẩn thận tránh những chai bia rơi trên mặt đất, đi từng bước vào trong. Tất cả những gì tôi nhìn thấy là hình ảnh của tôi. Ngay cả trên ghế, tìm thấy một số đồ lót mà tôi không thể tìm thấy. Nhặt đồ lót lên xem, trên đó dính một ít mùi tanh, mùi hôi của vết bẩn trắng. Tôi có thể tưởng tượng, anh trai bên kia lấy đồ lót của tôi, đã làm gì? Biết người biết mặt không biết lòng. Thật không ngờ đối diện cửa bề ngoài lại ngại ngùng, thật sự rất bẩn thỉu. Đi vào trong, một máy tính chưa tắt trên bàn làm việc thu hút sự chú ý của tôi. Tôi bước lên phía trước, là một hộp thoại. Hình ảnh hôm nay có hài lòng không? Không tệ, nếu bạn có thể chụp thêm một số hình ảnh tắm, tôi sẽ trả bạn gấp đôi. Thật là may mắn cho cô ta khi thằng khốn này bị bạn nhìn thấy. Nếu không lần sau tôi lén đến nhà cô ta bỏ thuốc cho cô ta. Đến nhà cô ấy xem đi. Vậy thì chờ tin vui đi. Sau khi công việc hoàn thành, lợi ích của bạn sẽ không thiếu. Thật kinh tởm, anh ta dám chụp ảnh tôi để kiếm tiền. Còn muốn đưa người qua đường hầm vào nhà tôi. Tôi đỏ mắt. Thật là cặn bã, nghìn đao vạn đao cũng không quá đáng. Tôi nhìn chằm chằm, người đàn ông tội lỗi nằm trên giường. Tôi muốn giết hắn. Đợi đã, cửa không phải vừa vặn có một con dao đưa đến cửa sao? Vì vậy, tôi đã mượn vỏ bọc, lén lút mở cửa lớn ra. Sau đó nhanh chóng chui qua đường hầm trở về nhà mình. Tôi biết, cửa sổ hành lang của chúng tôi mở quanh năm, chờ một cơn gió thổi qua và mở cửa ra. Chắc chắn rồi, không lâu sau, cửa của anh trai mở ra. Kẻ giết người cũng không làm tôi thất vọng khi bước vào nhà hắn. Về phần sau vì sao ra ngoài cứu Tiểu ca? Sao tôi có thể thực sự đi cứu anh ta? Ngay cả khi kẻ giết người không đuổi theo, và tôi sẽ không bỏ anh ta vào nhà. Cho người ta hy vọng, lại để hy vọng tan vỡ. Điều này còn khiến anh ta suy sụp hơn là giết anh ta. Sau đó tên sát nhân đuổi ra ngoài. Đã tẩy trắng hành sáu thấy chết không cứu của tôi, cũng sẽ không để tôi nhớ lại sau này bị lương tâm lên án. Em yêu, em ổn chứ? Bạn trai ngoài phòng tắm gõ cửa. Tôi ổn, tôi mở cửa. Chỉ là đột nhiên nhớ tới tên sát nhân kia. Giờ anh ta thế nào? Bạn trai mở tivi và nói chuyện với tôi. Trở lại bệnh viện tâm thần. Bây giờ, giám đốc đang đưa ra tuyên bố về thời gian chạy trốn. Tôi nhìn vào tivi, tay chân bệnh nhân tâm thần đều bị trói buộc. Hai cảnh sát nắm chặt cánh tay anh ta. Trước ống kính trưởng khoa nghiêm túc nói, sẽ không để sự kiện ác tính này xảy ra nữa. Máy ảnh nhấp nháy, chụp ảnh rồi, chuẩn bị vị trí. Đồng tử của tôi giãn ra, tôi thấy 3 chữ số phía sau trưởng khoa và trợ lý. Toàn văn xong, cái tiếp theo thú vị hơn.